Xin chào mọi người, hôm nay mình chia sẻ mọi người cách chăm sóc và bón phân cũng như là cách phòng trừ xoăn ngọn trên cây tía tô. Hôm trước thì mình cũng có cái video chia sẻ mọi người cách trồng cây tía tô từ lúc làm đất nè, gieo hạt và chăm sóc cho đến khi thu hoạch luôn. Và khi mình đăng cái video lên á, thì có rất nhiều bạn nói là cây tía tô này rất khó trồng, và nếu như có trồng được rồi á, thì nó bị xoăn ngọn nè, hoặc là thu được một lần rồi thì cây nó tàn luôn, nó không ra ngọn nữa. Rồi nào là gieo hạt tía tô không lên, bón phân thì cây nó cũng đứng im, nó không có phát triển. Cây tía tô này thì cái tuổi thọ nó cao lắm. Nếu như mọi người biết cách chăm sóc thì mọi người chỉ cần trồng một lần thôi và mọi người sẽ thu hoạch hoài luôn mà không cần phải trồng lại. Mấy cái luống rau tía tô này mình trồng cũng được khoảng 5 tháng rồi, và mình cắt bao nhiêu lần rồi thì mình cũng không nhớ. Sau mỗi lần cắt thì cây ra rất nhiều ngọn non, và càng cắt thì cái bụi tía tô mình nó càng sum xuê vậy đó mọi người. Rau tía tô này thì mình trồng được quanh năm, mùa nào cũng trồng được hết á. Mình đang trồng vào mùa mưa. Mùa mưa mà mọi người muốn cái cây mình nó phát triển tốt thì cái chất đất cũng rất là quan trọng. Cái chất đất thì mình cũng trộn đơn giản thôi, không cần phải quá giàu dinh dưỡng đâu, chủ yếu là cho đất nó tơi xốp để nó thoát nước tốt thôi. Còn phân bón thì mình sẽ bón sau. Trong tất cả những cái chậu rau trong vườn mình làm đất đơn giản mọi người, không có tốn kém gì nhiều hết á, mình không có trộn nhiều thứ đâu. Mình chủ yếu là đất nè, phân chuồng và những cái loại phân mình tự ủ đó, đơn giản dữ lắm, chủ yếu làm sao để cho cái chậu đất mình nó tơi xốp nè và nó thoát nước tốt là được rồi. Trên kênh mình cũng có cái video mình chia sẻ, mình có ghi tiêu đề là cách trộn đất trồng cây gì cũng tốt đó, mọi người chưa biết thì vào kênh mình xem nha. Ở đây mình có 2 bụi tía tô đang bị xoăn ngọn, nó bị cũng cả tuần rồi mà mình bận quá chưa có thời gian xem coi nguyên nhân gì nó bị xoăn ngọn. Khi mọi người thấy cây rau tía tô nó bị xoăn ngọn vậy nè thì mọi người lật cái mặt lá dưới lên. Mình trồng cây á, những cái loại rau thơm như cây húng lủi, cây tía tô này mà nó xoăn ngọn thì chắc chắn bên dưới nó có con rầy bu dưới mọi người. Con rầy rệp nó bu, nó hút chích hết diệp tục, nó làm cho cái lá cong quẹo biến dạng lại như vậy đó. Và khi mọi người lật cái lá dưới lên, mình đã thấy con rầy nó bu dưới nhiều như vậy rồi thì mình diệt cái con rầy này đi. Sau khi mình diệt hết con rầy này nó chết rồi thì cái lá nó sẽ bung ra và không còn cuốn lại vậy nữa nha. Cái lá rau mình nó không tự nhiên mà nó xoăn lại, phải có con gì nó chui vào trong lá non đó, nó hút chích bên dưới thì cái lá nó mới bị cong lại như vậy. Nếu như là con rầy thì mắt thường mình thấy được, mình biết con rầy thì mình phun liền để trị nó. Còn có những con mình không thấy được như con bọ trĩ á, mà trên cây tía tô này thì ít thấy bọ trĩ mà con rầy thấy nhiều, cứ mỗi lần xoăn ngọn là đúng y con rầy mềm. Mới có bị khoảng 7 ngày thôi mà mọi người thấy cái ngọn này nó bị nhiều ghê chưa, đầy kính luôn. Cái con rầy mềm này nó lây lan nhanh dữ lắm mọi người, giờ mà không phun cái bụi này ha là vài ngày sau nó lây lan khắp vườn mình luôn á. Thường để phòng sâu bệnh cho rau thì mình có cái hũ rượu ngâm gừng, tỏi, ớt nè với lại thuốc lào, mà bữa nay thì hết rồi nên mình dùng cái nước rửa chén của Amway. Mình thì hồi nào giờ mình không có dùng sản phẩm của Amway, mình cũng không có biết là cái chất lượng nó như nào, nhưng nhà mình có nhỏ cháu nó mê cái sản phẩm Amway này lắm, tất cả mọi thứ trong gia đình mình dùng nó toàn mua của Amway hết. Mình thấy nó rửa rau củ quả, thịt cá, trái cây gì nó cũng dùng nước rửa chén này rửa nha. Mình thì mình không dùng trong ăn uống, tại vì nó nói là cái nước rửa chén với cái nước lau nhà của Amway mà cộng lại á, mà phun cho cây thì nó phòng trừ được nhiều sâu bệnh lắm, nên mình lấy ít nước rửa chén mình dùng thử thôi. Cái bình phun này là 4 lít nước, mình cho khoảng một ít nước rửa chén vậy thôi đó, mình áng chừng vậy thôi đó mọi người. Rồi muốn cái tác dụng nó mạnh hơn thì mình cho thêm một ít nước lau nhà nữa. Đây là mình dùng nước rửa chén thôi. Nước rửa chén của công ty này thì mình thấy nó không có mùi mà nó trong veo à. Trước khi phun thì mình sẽ lắc đều bình phun lên để cho nước rửa chén nó hòa quyện vào trong nước. Rồi khi phun thì mình phun mặt trên xong rồi mình phun mặt dưới, phun từ dưới lên, vì con rầy nó ở dưới lá đó mười, phun cho ướt nhẹp luôn. Nhà mình có ai dùng cái nước rửa chén Amway này để rửa rau củ quả, rửa trái cây ăn chưa vậy mọi người? Mình thì mình không có rành nên không có dám nói bậy nói bạ, sợ ảnh hưởng tới sản phẩm của công ty á mọi người. Rau củ quả của vườn mình á, mình hái vô mình rửa sạch mình ăn thôi, mình không có ngâm gì hết á. Còn rau củ quả ngoài chợ mua về thì mình ngâm qua nước muối loãng thôi. Còn ngâm cái nước rửa chén này để loại bỏ tạp chất với thuốc trừ sâu này mọi người có dùng chưa? Dùng rồi thì chia sẻ cho mình biết chứ nha. Lần đầu mình và người nhà mình thấy nhỏ cháu mình nó rửa rau củ quả bằng cái nước rửa chén nè, cái bọt trắng xóa luôn, nhìn không dám ăn luôn á. Mình vừa bắt được một con sâu trong đám rau xá xị nè, con sâu cũng khá là to, bây giờ mình lấy cái nước rửa chén này mình phun lên người con sâu coi nó có chết hay là không nha. Hôm trước mình có hỏi nhỏ cháu là nếu như trong cái chai nước rửa chén này nó không có độc mà mình diệt con sâu nó chết thì nó chết bằng cái chất gì, thì nó có nói là trong cái nước rửa chén này nó có cái cây gì mọi người, mình quên mất tiêu rồi. Ban đầu mình mới phun nước rửa chén vào trong người con sâu á thì mình thấy nó lắc lư, nó quằn quại dữ dội, bây giờ là nó nằm im luôn rồi. Chắc sắp đi đó mọi người, thôi xịt thêm phát nữa cho đi luôn cho ngọt, chứ nằm đây thôi thóp thấy khổ quá. Bây giờ mình để đây nha, chiều mình ra mà nó bò mất tiêu là nó còn sống, mà nằm im đây là nó chết rồi đó mọi người. Mình phun hồi 7 giờ sáng, bây giờ là khoảng 3 giờ chiều nè, cái lá cà với con sâu nó khô quéo rồi luôn nè mọi người, chết queo rồi. Cái này gọi là sâu lông đen một nắng, cái con này nướng nhậu có bộ ngon à, mồi bém.
Còn đây là cây tía tô bị xoăn ngọn của sáng hôm sau nè, sau khi mình phun nước rửa chén được một đêm rồi đó. Rầy nó chết hầu như là gần hết luôn mọi người, chỉ còn một ít mà nó không có bị dính nước rửa chén nó sống thôi. Cái bụi tía tô này mình sẽ phun thêm một lần nha, nhiều quá thì mọi người phun thêm 2 lần nữa, còn nó còn ít vài con, một cái ngọn vậy nó còn 5-3 con thì mình phun thêm một lần nữa là được rồi. Con rầy nó vẫn còn bám trên lá nhưng cái mình nó đã xẹp lép nè, lúc nó còn sống thì cái mình nó tròn do bây giờ nó xẹp và mình đụng vô nó cũng rớt xuống rồi đó. Trong cái chai nước rửa chén người ta có hướng dẫn là khi mình dùng cái nước rửa chén này để diệt rầy sâu trong vườn là khi mình pha nước rửa chén vào trong nước thì mình cho thêm vài giọt dầu ăn nữa để nó tạo cái chất bám dính để cho cái nước rửa chén nó bám dính trên cái cây lâu, để cái khả năng diệt sâu rầy của nó hiệu quả cao hơn. Hôm qua mình quên, mình không có cho nước rửa chén mà mình thấy cái hiệu quả nó cũng rất là cao luôn á mọi người. Rồi cái đám tía tô này ngày mai mình sẽ phun rầy thêm một lần nữa cho nó hết hẳn luôn. Mình phun nước rửa chén cho rau tía tô thì mình phun buổi chiều nha, buổi sáng hôm sau thì mình phun nước để rửa sạch lại cho cái lá nó không có bị bắt nắng. Mình phun nước chén mà loãng quá thì cũng không sao, mình phun lỡ hơi đậm thì sáng hôm sau mà không rửa nước lại thì cây tía tô mình nó dễ bị cháy lá. Ở đây mình có 2 cây cà đang bị sâu rất nhiều nè, sâu gì gai gai mình không biết tên nhưng mà nó lì lắm, nó khó trị lắm mọi người. Hôm trước thì mình cũng đã phun nước rửa chén Amway một lần rồi nhưng nó không có hết sạch, nó chỉ chết vài con thôi. Hôm nay mình sẽ bỏ thêm một chút xíu nước lau nhà nữa mình phun thử coi cái hiệu quả của 2 cái loại nước này nó như thế nào nha. Đây nè mọi người, một chai nước lau nhà và một chai nước rửa chén đó. Mỗi chai thì mình sẽ lấy khoảng 20 giọt mình pha với 4 lít nước nha. Tới lúc phun rồi thì bình phun bị hư, nó bị sức mẻ tùm lum nè mọi người. Bình thường mình không có dùng bình phun của mấy cái hãng này nha, mình dùng bình phun điện mà. Nhưng do mình muốn thử nước rửa chén Amway này coi nó có hiệu quả hay không nên mình mua cái bình mới. Tại cái bình phun điện mình trước đây mình đã dùng thuốc để phun cho cây cacao rồi, mình dùng chung cái bình vậy thì mình không thể nào biết được cái hiệu quả chính xác nên mình mua cái bình mới luôn. Còn lúc mới làm vườn mình cũng hay dùng cái bình phun tay nè, sau này mình dùng bình phun điện rồi mình thích lắm, phun rất là nhanh. Còn mấy cái bình phun tay này trời ơi nó chán, mình mệt lắm, bơm mệt dữ lắm đó, mọi người thấy không, nó phun thấy bắt đầu chưa, mà cái bình này mới mua luôn nghe. Và đây là 2 cây cà tím của 2 ngày sau khi mình phun nước rửa chén với nước lau nhà là 10 con sâu bây giờ nó chuyển sang màu đen rồi nè, hết sâu mọi người ơi. Hồi nãy giờ mình cũng quan sát từ trên ngọn xuống dưới rồi mình thấy không còn sâu nào hết trơn. Mình không có quảng cáo cho 2 cái sản phẩm này mọi người, của con nhỏ cháu nó mua về dùng, nó nói có hiệu quả phòng trừ sâu bệnh thì mình lấy ra mình dùng, rồi mình thấy có hiệu quả thì mình chia sẻ mọi người thôi chứ mình không có quảng cáo, không có liên quan gì tới 2 cái sản phẩm của công ty Amway này nha mọi người. Và hiện tại thì mình thấy nó có hiệu quả trên con sâu có gai nè, con sâu lông đen nãy và với con rầy. Còn với những con khác thì mình chưa thử nên mình cũng không biết là hiệu quả nó với những con khác nó như thế nào nữa. Với cây rau mà ăn liền thì mình chỉ có dùng nước rửa chén thôi, còn cây cà này chưa có trái nên mình mạnh dạn bỏ thêm nước lau nhà vô nữa. Cũng còn sót đây một con nè mọi người, không biết còn sống không mà thấy hơi vàng vàng nè. Nếu mà diệt không hết thì mọi người phun thêm một lần nữa nha. Chiều nay mình phun, sáng mai mọi người nhớ rửa lại bằng nước nha mọi người. Và đây là 2 cái bụi tía tô bị rầy làm xoăn ngọn hôm bữa đó. Sau 1 tuần phun thì mọi người thấy cái cây tía tô này nó đã bung lá ra và ngọn không còn xoăn nữa. Đó mọi người thấy cái ngọn cây bên này nó đẹp chưa? Nó bung lá mới nè, lá cũ thì nó cũng bung ra nhưng mà nó không có thẳng như cái lá mới được. Vì nó đã bị côn trùng hút chích, nó làm mất diệp lục một ít rồi đó mọi người. Cái bụi rau tía tô này bị xoăn ngọn là do mình không phòng trừ sâu bệnh cho nó, chứ mình phòng trừ lúc mà cây còn nhỏ xíu thì nó cũng không bị xoăn ngọn đâu. Mọi người muốn cây tía tô của mình lúc nào nó cũng mướt, nó không bị xoăn ngọn thì mọi người phải phun phòng xoăn ngọn thường xuyên. Sau mỗi lần thu hoạch khi cây nó bắt đầu nhú ngọn non rồi thì mọi người phun 1 lần nè. Thường thì khi cây tía tô nó còn nhỏ nè, nó cao được khoảng 5 cm thì mình sẽ phun phòng trừ xoăn ngọn cho nó 1 lần. Và sau khi thu hoạch xong cây nó vừa ra ngọn non thì mình phun thêm 1 lần nữa. Mình phun được 2 lần như vậy thì cây tía tô mình không bao giờ nó bị xoăn ngọn đâu mọi người, lúc nào cái bộ lá nó cũng đẹp mơn mởn như vậy hết á. Còn về phân bón cho cây tía tô thì mình cũng tự ủ, và cách ủ thì mình cũng có chia sẻ mọi người rồi. Từ hồi mình trồng cây tía tô tới giờ là 5 tháng rồi đấy ha, mà mình bón phân cho cây tía tô có 2-3 lần thôi. Hồi lúc trộn đất thì mình cũng cho cái phân tự ủ này vào mình trộn nè. Rồi khi cây nó cao được khoảng 15 cm thì mình có bón 1 lần. Rồi sau mỗi lần thu hoạch xong thì mình xiên thì mình cũng sẽ bón thêm 1 lần, còn không xiên thì thôi, mình thấy cây nó phát triển tốt thì thôi. Cái lớp lá cây phía trên mình mới bỏ vô nó chưa có 2 mục, chưa có dùng được, còn cái lớp phía dưới này mình ủ khoảng 2 tháng rồi, phân bây giờ nó tơi xốp và nó tốt lắm luôn mọi người. Và trong cái phân này nó có đầy đủ dinh dưỡng rồi, mình bón cho cây gì nó cũng tốt hết trơn đặc biệt là cây rau đó. Cách ủ phân này thì mình cũng có video chia sẻ rồi mọi người, cái tiêu đề mình đặt là cách ủ phân theo tỷ lệ CN đó. Cái chỗ đằng đây thì mình ủ phân gà với trấu với rơm với đủ thứ đó. Trong phân gà thì cái hàm lượng nitơ nó cao, nó giúp cho cây rau của mình phát triển nhanh và mập mạp đó. Còn cái đoạn này mình ủ phân dơi nha, trong phân dơi thì nó có hàm lượng NPK đó,
B với K là lân với kali đó mọi người, nó giúp cho cây mình nó đậu nhiều trái và cái trái mình nó không có bị rụng đó. Thì cái chỗ mình ủ phân dơi này thì mình sẽ dùng bón cho những cây mà ra trái á, cây mà mình cần có nhiều trái thì mình bón cái đoạn ủ mà có phân dơi này. Còn bên kia cái chỗ nào muốn cây tốt thì mình sẽ dùng cái phân gà nha. Thì sau khi phân mình ủ thành phẩm rồi, mình thấy nó tơi rồi, mình sờ vào cái phân nó mát, nó không còn nóng nữa thì mọi người xúc ra bón cho cây. Rồi khi để trộn đất trồng cây thì mọi người cũng dùng cái phân này để trộn vào để trồng cây luôn, không cần phải trộn thêm phân gì nữa. Cách bón phân cho cây rau nào cũng vậy, mọi người cứ rắc một lớp mỏng lên trên bề mặt đất, một lớp mỏng có độ dày tầm 1 lóng tay là được rồi. Sau khi bón xong thì mình sẽ tưới nước cho cây, tầm khoảng 10 đến 15 ngày mọi người bón phân cho cây một lần như vậy đó. Cây tía tô mình cũng bón y vậy luôn nha mọi người. Để tiện xem những video tiếp theo thì mọi người nhớ nhấn nút đăng ký kênh nè, nhấn rung chuông bật thông báo lên để khi mình ra video mới thì YouTube sẽ gửi thông báo đến cho mọi người. Rồi mình xin kết thúc video tại đây. Trong quá trình làm nội dung có gì thiếu sót thì mong mọi người thông cảm bỏ qua, hoặc là mọi người nói cho mình biết dưới phần bình luận, mình sẽ khắc phục trong những video tới. Mình xin cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem hết video. Chúc mọi người trồng cây vui khỏe, trồng xanh tốt, 4 mùa bội thu.